muốn nói một điều, lấy anh đi để thôi đường về cô liêu. Bên nhau sớm chiều, thương nhau thật nhiều và yêu như chưa từng yêu. Hỡi anh yêu, em cũng muốn nói một lời, mình cưới nhà anh, người em chỉ cần anh thôi. Yêu anh mất rồi, chưa bao giờ nguôi, mình sinh ra để thành đôi. Đừng ngại ngần gọi tên em đi, đừng ngại ngần gọi tên anh đi, đừng ngại ngần gọi tên nhau đi, mình cưới nhau đi. Chần chờ gì chồng ơi em đây, chần chờ gì vợ ơi anh đây, ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay, mình cưới nhau ngay. Yes I do, anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do, em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì, hôn em đi anh còn chờ gì, từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn đắm say. Yes I do, em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mai về sau, bên nhau đến khi bạc đầu, mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu. Chỉ cần có nhau. Tên em đi, đừng ngại ngần gọi tên anh đi, đừng ngại ngần gọi tên nhau đi, mình cưới nhau đi. Chần chờ gì chồng ơi em đây, chần chờ gì vợ ơi anh đây, ngày tuyệt vời nào hơn hôm nay, mình cưới nhau ngay. Yes I do, anh sẽ mãi là chồng của em. Yes I do, em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì, chờ gì, từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn đắm say. Yes I do, em yêu anh trong từng phút giây. Yêu nhau đến mãi về sau, bên nhau đến khi bạc đầu, mình sẽ hạnh phúc dù ở nơi đâu, chỉ cần có nhau. Chồng của em. Yes I do, em sẽ mãi là vợ của anh. Hôn nhau đi em còn chờ gì, hôn em đi anh còn chờ gì, từ nay về sau mình chung bước đi. Yes I do, anh yêu em hơn ngàn đắm say. Yes I do, anh yêu em trong phút giây. Yêu nhau đến mãi về sau, bên nhau đến khi bắt đầu, dù ở nơi đâu, chỉ cần có nhau. Mình là nhất, làng trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tình truyền trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm, theo sau anh rước em vì làm dâu. Ngày lành trong tháng, chào cao anh sang, đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ôi dù qua xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý, thì gần ngày chi một, hai, ba vô hết ly. Yêu vàng ngựa ôm, anh khóc đón em về dinh. Rồi hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sóng gió chuyện gì mà khó, thì cứ để đó anh lo.
the bright parents' letters ask Huang Wang to be my daughter-in-law. Hôm nay là ngày lành tốt. Chúng tôi đến đây xin cha mẹ nhà gái và chúng tôi là cháu ngoại ngoan và làm con dâu nhà chúng tôi. Hôm nay là ngày lành tháng tốt, nhằm ngày 21 tháng 5. Hai họ chúng tôi tổ chức buổi lễ thành hôn cho hai con, được sự quý ông bà cô bác chứng kiến của hai thân tộc của hai gia đình chúng tôi. Tôi thay mặt gia đình họ nhà gái xin trân trọng cảm ơn họ nhà trai cũng như cảm ơn những cái chân tình mà ông bà cô bác đã dành chút thời gian về lại hai gia đình để cùng chung vui với hai cháu chúng tôi. Today is the day we come here to celebrate. We very thank you for you come here. Thế nào đi đón nữa cũng tạo điều kiện đón để gặp gỡ hai gia đình, để hai gia đình chúng ta cùng đồng cảm với nhau để cùng có cái buổi lễ thành hôn cho hai cháu hôm nay. Okay, birthday is difficult, but we still xin phép trước là nội, sau là ngoại cũng như cô dì chú bác anh chị em có mặt trong cái buổi lễ thành hôn của hai con cháu chúng tôi. Xin phép tiếp tục cái phần nghi thức của họ nhà gái thì xin phép để tiến hành cho. Qua bao nhiêu nỗi thăng trầm, đôi lúc anh mệt mỏi. Chương trình lên đây cho tất cả quý ông bà cô bác anh chị em chúng ta được nhận những cái tình cảm thân thương mà họ nhà ta nhận được. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thẳng mắt anh này, anh sẽ rất hạnh phúc. Nếu sớm mai tình giấc. Hai họ chúng tôi đã kết tình thông gia. Giờ phút này đây, tôi thay mặt gia đình xin đón nhận những phần quà này và xin phép mời mẹ của cô dâu tiến hành để đeo nữ trang cho cô dâu. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Dù mai mưa nắng, anh sẽ luôn là người dẫn lối, buồn vui gian khó đã có anh ở đây sẽ chia. Chẳng cần em phải lo lắng hay bận tâm điều gì, bao giờ hay hứa trọn đời yêu anh nhé. Rồi, bắt tay thôi ạ. Thì trong cái niềm vui đó, nó cũng không có gì để gọi là mừng cho con trưởng thành đến ngày thành gia lập thất. Cho nên nó cũng có món quà mọn để trao cho con, đó là một cái kỷ niệm ngày cưới. Em ơi lại gần anh nữa đi, em hãy nhìn thấy mắt anh này. Anh sẽ rất hạnh phúc nếu sớm mai tình rời. Người đầu tiên anh trông thấy chính là em. Làm vợ anh nhé, anh có một bờ vai đủ rộng, một vòng tay ấm, một trái tim luôn thấu hiểu em. Làm vợ anh nhé, anh sẽ luôn là người che chở, mang đến cho em sự bình yên. Dù mai mưa nắng, anh sẽ luôn là người dẫn lối, buồn vui gian khó đã có anh ở đây sẽ chia. Chẳng cần em phải lo lắng hay bận tâm điều gì, bao giờ hay hứa trọn đời yêu anh nhé. Lòng vợ anh nhé,
đình nhà gái cũng như là ông bố cũng như mẹ cha hôm nay đứng trước bàn thờ cầu nguyện cho hai con sống với nhau trăm năm hạnh phúc. Trọn đời yêu làm vợ anh nhé. Thay mặt cho gia đình họ nhà gái và đại diện cũng có đôi lời thì hôm nay chúng ta sống thì có tổ tiên ông bà nội ngoại những bậc tiền hiền, thì hôm nay có những vị hội hiền tiếp theo đây. Tôi xin phép giới thiệu trước là bà nội cũng mừng cho cháu ngày vui. Xin trân trọng kính mời bà nội. Em hôm nay là cô sao, đi bên anh thật vui sao? Những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không em đã vui, thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy che thơ ngây. Mong mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai sẽ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dấu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Đây là xa châu. Chiếc cao đang tung bay như đón chào. Cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời. Anh biết không hai, anh bà hai cô hai á. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu. Ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày. Tình yêu của em là anh đó, sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy che thơ. Chúc mừng anh bốc hai cháu. Đi đường xa xa xôi nhưng mà bốc cũng vào đây. Đúng là bốc phải là hai vợ chồng bốc vào. Nhưng vì công việc nhà không có người trông nom nên bốc đại diện. Chào bốc gái, thì đến ngày này bốc không có vợ. Mừng hai cháu một món quà. Đây. Chúc cố gắng sống cho hạnh phúc nhé. Cảm ơn. Cảm ơn Tiến. Cảm ơn. Thank you. Anh xin nè. Năm Khai Đoan Thành Vinh Chị Vy. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ.
mặt cảm ơn hai mẹ với cha đã đầu gọi là cha thiêng liêng. Mẹ thiêng liêng. Mỗi khi tình mình lên, rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay là xa bao xa. Shining like a diamond.
mà mỗi một câu thơ con uống một ly. Đây. Vậy à? Không có kiểu gì có chuyện mà. Ta nhận quà mừng, có nhận quà cảm ơn chứ. I'm Jim Rizman. It's a great honor to be here and meet you. Further,
I would like to thank your attending this wedding. Tôi là mẹ của Timothy thì rất là vinh dự khi được tới đây và được gặp các bạn. Lời đầu tiên thì tôi muốn cảm ơn vì tất cả mọi người đã tới đây tham dự tiệc cưới này. Today is joyful occasion. We are gathering here and witness the celebration of the union of two who have decided to become more than just lovers, but the family moved from one stage of life to another. Hôm nay là một dịp vui, chúng ta tổ chức ở đây mà tổ chức cái sự hợp nhất cho hai cuộc sống hai người đã quyết định. As a mother, I'm very delighted to see my son and me walk into the marriage home. Là một người mẹ, tôi rất là vui khi mà thấy con trai và anh tiến tới cái lễ đài kết hôn. So I want to tell my son, you are the luckiest man in the world. Nên là tôi muốn nói với con trai của tôi là con là người may mắn nhất thế giới. Me, the best girl. You couldn't have picked the better girl. Anh là một con gái tốt nhất rồi, bạn không thể lấy ra một gái nào tốt hơn nữa đâu. Son, you should cherish her well and love her forever. Con trai à, con nên là trân trọng cô ấy và yêu cô ấy suốt đời. I hope you can support each another and encourage each other, work together and create your dream future with your own hand. Tôi mong là mẹ mong là con có thể giúp đỡ lẫn nhau, cổ vũ nhau, làm việc cùng nhau và tạo ra một tương lai sáng lại với lại hai đôi bàn tay của mình. On this occasion, I would like to especially thank me parents for raising such a special daughter and allow me have a daughter in law. Nhân dịp này thì tôi muốn cảm ơn ba mẹ của anh đã nuôi đóng một đứa con thật là tuyệt vời và cho phép tôi có một đứa con dâu thật là tuyệt vời. Thank you again. For once again, I hope over your life and feel with joy and happiness as it is now. And I sincerely wish you guys a good health and a family happiness. Cảm ơn bạn. Lời cuối cùng thì một lần nữa tôi mong cuộc sống của các bạn đầy những niềm vui và hạnh phúc. Và cuối cùng thì tôi chúc tất cả các mời ở đây sức khỏe và niềm hạnh phúc. Cảm ơn. Thôi vỗ tay. Ladies and gentlemen, today is a very important day. And the happy couple, Mai Ngoan and hai cháu đã chính thức trở thành vợ chồng. They are officially become ba má cũng cầu mong cho hai con là sống ở trong cuộc sống trăm năm phúc và có nhiều cái con cái sau này. Cảm ơn là trai, cảm ơn mẹ của chú rể đã sinh ra chú rể và chú rể. Cảm ơn bà con hai họ, ông bà cô bác, cộng anh em và mọi người đã đến đây tham dự hôm nay để chứng kiến cái lễ thành hôn của hai cháu. Cảm ơn tất cả phái đoàn bên nhà trai từ đã làm được đường xa để chờ đón những người hôm nay chứng kiến hai cháu hôm nay. Trong ngày hôm nay chúng ta gặp mặt nhau và gặp mặt nhau nhiều như là trong việc cùng nhau gặp mặt nhau. Feel very proud.
pressure for everyone from one's families come over here. Very pleasure, like everyone coming over all over here from Beijing, and I really appreciate to have a wife as one because she is very beautiful, amazing, and very heartwarming girl. Rất cảm ơn hai gia đình đã có một đứa con gái như là Oanh, rất là đẹp và tốt bụng. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. I'm not afraid to die.
heard them sing me hard, I could disappear into the dark. And you were the one who could make my dreams come true, my dear, it's you. When you're not around, my heart stood still. Within you'll remain and always be. There is another man who will interfere into my plan. Boy, I love you. Boy, I need you more than I have loved anyone. I never felt like this thank you.
Thank you.
Tin mừng Chúa Giêsu Kitô theo Thánh Gioan. Khi ấy Chúa Giêsu nói với các môn đệ: Như Cha đã yêu mến Thầy, Thầy cũng yêu mến các con. Các con hãy ở lại trong tình yêu của Thầy. Nếu các con tuân giữ huấn lệnh của Thầy, các con sẽ ở lại trong tình yêu của Thầy. Cũng như Thầy đã giữ huấn lệnh của Cha Thầy, nên Thầy ở lại trong tình yêu của Ngài. Thầy đã nói với các con điều đó để niềm vui của Thầy ở trong các con và niềm vui của các con được trọn vẹn. Đây là huấn lệnh của Thầy. Các con hãy yêu mến nhau như Thầy đã yêu mến các con. Và bao nhiêu giờ hôm nay có một người con tốt nghiệp đại học, người mẹ dắt con đi để ăn mừng trong một tiệc vợ rất là ngon, 30 ngàn đô thôi. Nhưng mà bà hỏi bà chủ quán là ở đây có bán rượu 15 ngàn không? Thì trung niên ở bên bà bên cạnh nói với bà chủ: Chị cứ giờ làm một tô ở bà chủ, phần thiếu đó tôi sẽ thanh toán. Và khi tôi tô ở ra con công an và đi ra ngoài, ông trung niên đã đi theo và hỏi người con trai rằng: Tại sao cậu có phải là người không? Sao cậu lại đi mừng cháu nên ngày nghèo quá, có được 15 ngàn các túi, cho nên mẹ đã mua tô phở lại sẽ ăn tô phở đó để nói lên sự trả ơn cho mẹ. Cho nên chúng ta thấy những cái câu chuyện là mình phải biết yêu thương nhau, vợ chồng đương nhiên phải yêu thương nhau, rồi với nhau phải lấy nhau. Như bảo là bây giờ cho con đất đai hay là bạc bạc tiền của nhà cửa cũng không bằng là cho con cái chữ để nó có thể trưởng thành và nó tự lo liệu công ăn việc làm của nó để nó xây dựng hạnh phúc. Hạnh phúc Chúa ban, hạnh phúc Chúa ban bao giờ cũng hơn sự bình an và hạnh phúc của trần gian, của tiền bạc, của cuộc cải, của danh vọng địa vị. Tôi mong chúng ta tiếp tục cầu nguyện cho hai anh chị Pedro và Anna luôn biết xây dựng căn nhà của mình cho được đẹp đẽ, được hạnh phúc, được mọi sự theo ý của Thiên Chúa. Và ước mong chúng ta tiếp tục giúp đỡ cho hai anh chị biết một trách nhiệm lớn hơn, đó là giáo dục và hướng dẫn con cháu của mình cho nên người, nên những người công chính của Thiên Chúa và những người hữu ích của xã hội. Chúng ta cũng không quên làm thêm nhiều việc lành trong cuộc sống đạo để cầu nguyện. Chúng ta đã qua đời, họ rất cần sự cầu nguyện khẩn xin của chúng ta để họ được siêu thoát, để họ được sớm về được nghe Thánh Chúa. Chúng ta không quên cầu nguyện cho giáo phận đang thiếu một vị giám mục theo lòng Chúa mong ước, và cầu nguyện đi xin chỉ cùng một ngày. Thank you.
Khi được những lúc chăm nam, khi thành vẹn những lúc chăm nam,
Yeah.
Can hardly believe it, yeah.
There's an angel standing next to me, reaching for my heart. Just a smile and there's no way back. Can hardly believe it. But there's an angel calling me, reaching for my heart. I know that I'll be okay now. This time it's real. I lay my life.
em bé rước mâm khăn hồng khúc khích đùa vui, trên tay em vòng hoa cưới thắm tươi bên người như hé môi cười. Rồi chú rể cầm tay ân cần trao nhẫn cô dâu thật xinh, ngựa ô rước dâu sẵn sàng thế bên kiệu vàng theo chàng về dinh. What are you waiting for? Love me like you do.
trai gái xanh. Đôi mình là nhất, lại trên sớm dưới, đẹp đôi thì có ai bằng. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tính chuyện trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới em liền tay. Đàn trai bưng mâm theo sau anh rước em vì làm dâu. Ngày lành trong tháng chào cao anh sang, đeo tay em chiếc nhẫn vàng. Ô dù quá xa em ơi, rượu mừng mình nâng ly. Ngày mình du quý thì gần ngày chi, 1, 2, 3 vô hết ly. Yêu vàng ngựa ôm anh khóc đón em về dinh rồi. Hoa pháo bay nổ tung trời, cùng xây giấc mơ tuyệt vời. Năm sau anh quyết mà làm giàu, cho em sung sướng đến mai sau. Đừng lo sống do chuyện gì mà khó thì cứ để đó lo. Yêu nhau mấy mùa trăng, đến lúc tính chuyện trăm năm. Chuyện này anh quyết cưới.
thì ngay sau đây ban tổ chức chúng tôi xin được trân trọng kính mời các vị là đại diện cho cả hai bên gia đình và quân đội chúng thể chuẩn bị bước lên sân khấu để ra mắt quý vị quan khách. Now in order to celebrate the good day, please welcome the families of the bride and the groom. Vô nào và đầu tiên xin được trân trọng kính mời các vị đại diện cho gia đình nhà gái, gia đình chủ hôn trong quyết định của chương trình này. Xin được trân trọng kính mời lên sân khấu ông Ngô Văn Kiên và bà Nguyễn Quế Phương là cha mẹ thân sinh là cô dâu Hoàng Quyên. Now please welcome the bride parents, Mr. Ngô Văn Kiên and Mrs. Nguyễn Quế Phương. Xin quý vị và các bạn đón nhận lời để chào đón các vị đại diện gia đình nhà gái.
So beautiful.
Yo!
ràng, đừng ngại chi, vì từ bấy lâu lòng thầm mơ được sánh đôi. Dẫu có nắng hay mưa mai sau, dòng đời cuốn xoay, lắm lúc đôi ta giận hờn mang bao lỗi lầm. Dù mai sau mình ra nua, thì tình anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Sẽ mãi chia chở cho em một đời về sau, mãi vững tin cho em một bờ vai ấm êm khi em yêu lòng. Do you wanna marry me? Do you wanna marry me?
lặng yên nghe con tim với yêu thương nồng say như trời vơi. Nếu như đây là mơ, xin cho tôi dừng thêm phút giây này. Niềm vui khi bên nhau, có bao nhiêu buồn lo tan đi mau. Những phút giây gần nhau sao qua nhanh, nghẹn ngào không nói nên lời. Sao giữ em tay trong tay, những yêu thương nồng say khi bên nhau, làm sao giữ phút giây này. Niềm vui khi bên nhau, có bao nhiêu buồn lo tan đi mau. Những phút giây gần nhau sao qua nhanh, nghẹn lòng không nói nên lời. Hạnh phúc trao dâng, lời hát xin cảm ơn tình yêu, và cho chúng ta một đêm phút giây còn mãi. Hát lên lời hát xin cảm ơn tình yêu, dành cho chúng ta một đêm nhớ cho nhau, giây phút khát khao hát cho tình yêu, và xin cảm ơn tình yêu.